Chồng giả vờ nói chia tay vợ và cái kết rớt nước mắt. Tuy nhiên, trend này chống chỉ định với cánh đàn ông có vợ cầm tình còn có. Vợ, tôi biết mình lỗi. Anh gì? Anh còn người mười rồi, chữa tay nhé. Anh nói gì chị rế? Đùa đi. Anh nói thật á, anh chán em rồi, anh còn người mười rồi, chữa tay nhé. Từ khi một? 4 năm rưỡi rồi. Anh ra chỗ em hơi nhiều, anh xin lỗi. Chồng mới nói chứ anh cảm thấy không chịu đựng được em rồi anh mới nói. Anh có chị hơn em, giỏi hơn em không? Có. Đẹp hơn em không? Có. Rắng có chị mà nói về anh á. Anh là con đi rắn chồng. Con thì anh nuôi chứ. Chồng nghĩ đến con à, chồng thương con à? Anh có nghĩ đến con, anh có nghĩ có thương con anh mới nói ra về em. Thương con mới chồng đi gặp bồ. Thì họ hơn em mọi thứ. Con 8 mới có tuổi rưỡi thôi chồng ạ. Thì anh khỏe nó 14 năm rưỡi. Rồi anh làm rằng anh lên trên mạng anh khỏe đó. Gia đình hạnh phúc mà giữ anh đi gặp bồ. Chứ anh về anh đòi bỏ vợ bỏ con nữa nè. Thì sống mà không vui vẻ nữa thì giờ tay chứ. Sáng nay không vui, ngay mong cười cả nhà. Hạnh phúc rồi mong vui. Anh giả vờ à? Không, anh sống thật mà anh có giả vờ mà. Nhưng mà thì có mấy tuổi rồi? Con đã 1 tuổi rưỡi rồi mà chưa chị anh là đi gặp bố nó rắn anh nữa. Thì anh nói em mà anh quen họ 1 năm rưỡi rồi đó. Hả? Em này là anh theo với ai luôn. Ai mua anh ở nhà với em mà rắn anh đi có anh còn cái khác được tay nữa. Vậy à, anh nói con mà anh yếu kém á. Anh mà chấp tay với em thì anh yếu kém. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đi nhá. Khóc à? Thôi nó dần dần. Thật không? Thật mà. Anh nhận đồ em không? Đi cho anh nói em nhá. Này, điện thoại của anh ai cầm? Vợ cầm. Điện thoại ai đó? Vợ chồng. Anh để điện thoại chồng vợ cầm mấy tiền đến một ngày? Cầm cổ hồi. Một ngày mấy tiền cầm? Anh để dư cho mọi em nè. Hai vợ chồng làm việc gì? Thì làm việc chẳng. À được ạ. À, có dính nhau hay tứ không? Có hay không? 20 thôi. À được, chồng đi ỉa em anh chi? Đinh rồi. Có thời gian riêng để mà nhập tim về không? Nghe anh đua lung tung nữa. Ôi xin lỗi. Coi anh đang khóc á. Nó còn là anh chị con lỗi biết được. Ok. Thôi, đùa.